Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bản tin của trang tin Việt Nam trong bản tin ngày 30 tháng 6. Các bạn thân mến, trang tin Việt Nam sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Kính thưa quý khán thính giả, trước những diễn biến phức tạp của thời tiết tại Trung Quốc khiến người dân lâm vào tình cảnh lâm ly bi đát, đau khổ hơn trong cuộc chiến với thảm họa thiên nhiên, họ chỉ một mình đương đầu. Khi mới đây hàng triệu dân làng Trung Quốc cầu cứu quốc tế khi lũ lụt ngày càng tồi tệ và hàng loạt đê bao tiếp tục vỡ tung, nhưng chính quyền thì lặn mất tăm mất dạng. Trong cuộc phỏng vấn qua điện thoại với Reuters, người dân ở các tỉnh ngập lụt Sơn Đông, Tứ Xuyên, Quý Châu, Phúc Kiến đã nói rằng quê nhà của họ gần 3 ngày nay đã hoàn toàn bị nhấn chìm trong nước sau khi chính quyền xả nước lũ tại các sông hoặc do vỡ đê. Mặc dù vậy, chính quyền không hề có án hỗ trợ người dân thích hợp, người dân cho biết. Ngoài ra, việc không gia cố bờ kè và để mặc đê vỡ một cách tự nhiên hoặc bằng cách phá vỡ đê thủ công, họ để mặc nước lũ từ sông Trường Giang tràn qua đê. Ngày hôm đó hơn 200.000 người phải rời khỏi nhà của mình, ông Trương nói. Hầu hết trong số họ không có nơi nào để đi và hiện đang chờ đợi lũ lụt giảm bớt tại các nhà tạm trú. Ông Trương cho biết các nhà tạm trú thiếu mọi thứ nước uống, nhang xua đuổi côn trùng, áo mưa, đèn pin và lều. Chính quyền Trung Quốc thậm chí không cung cấp cho dân làng đủ thực phẩm. Nếu tình hình mưa lúa kéo dài nhiều ngày như vậy thì làm sao dân làng chúng tôi có thể vượt qua đợt lũ kinh hoàng này đây? Nhiều người dân lo lắng rằng tài sản của họ sẽ bị lũ cuốn trôi. Cũng theo The Epoch Times, làng Jivun và hàng chục ngôi làng khác trong huyện đã bị nước lũ nhấn chìm vào tối ngày hôm qua sau nhiều lần vỡ đê. Lũ lụt hiện vẫn chưa rút khỏi khu vực này, ngập lụt ở khắp mọi nơi. Chúng tôi không thể đi ra ngoài và chúng tôi thật sự rất cần thực phẩm. Dân giải thích nước lũ đã cao đến tầng 2 của làng Jivun. Ông May là cư dân sống tại làng Sigu cách làng Jihun khoảng 15 dặm. Ông May và người dân làng mình cũng bị mắc kẹt trong tình tương tự. Ông May nói ở làng tôi rất nhiều người bị mất nhà. Nước lúa vẫn đang dâng cao, còn chính quyền thì đang xả nước lũ từ hồ nước gần đó. So với mực nước trên cánh đồng nước trên sông Chiết Giang cao hơn gần 1 mét, tạo thành dòng sông chảy xiết qua đoạn đê vỡ vô cùng nguy hiểm. Do đó sau nhiều giờ các lực lượng nỗ lực nhưng việc vá đê vẫn không thành. Nước lũ đã đạt đỉnh ở thành phố Hàng Châu, thủ phủ tỉnh Chiết Giang vào lúc 11 giờ đêm ngày hôm qua, nhưng chính quyền thành phố Chiết Giang không thông báo. Đến sáng ngày hôm nay, một người dân tại làng Du Chu thuộc Giang Tô đã gửi một đoạn video The Epoch Times. Trong đó ông nói rằng tất cả dân làng đã buộc phải sơ tán vào lúc 5 giờ sáng, vì chính quyền sẽ xả nước lũ từ sông Trường Giang vào khu vực làng của ông. Trong một đoạn phát sóng của đài truyền hình Trung Quốc CCTV vào ngày 6 tháng 6, ông Chen Guda, phó kỹ sư trưởng của Ủy ban Thủy lợi sông Trường Giang của Bộ Thủy lợi cho biết, khúc sông Trường Giang đi qua tỉnh Phúc Kiến có thể đạt mức nguy hiểm trong 11 ngày tới. Không chỉ các tỉnh trên chịu ảnh hưởng mà các thành phố khác ở hạ lưu đập Tam Hiệp cũng phải oằn mình hứng chịu thiên tai. Thành phố Nam Kinh thuộc tỉnh Giang Tô ở miền đông Trung Quốc báo cáo rằng mực nước địa phương của sông Trường Giang cao hơn 1.334,12 cm so với mức báo động. Trang web tin tức của chính quyền Vũ Hán là Trang Giang Net đưa tin vào sáng nay, ngập lụt ở trong Trường Giang sẽ dẫn đến tình trạng hai đỉnh lũ liên tiếp, có nghĩa là một đỉnh mới sẽ đi trước khi đỉnh cũ đi qua. Tiến sĩ Hoang Hung Hâu, con trai của nhà thủy văn học nổi tiếng Hoang Valley, nói với EPT rằng nếu đập Tam Hiệp không xả nước, thành phố Trùng Khánh ở thượng nguồn sẽ bị nhấn chìm, nếu đập xả nước ở Chiết Giang ở hạ lưu sẽ bị ngập. Tình huống sau chính là tình hình hiện tại. Không chỉ ở Chiết Giang mà các thành phố khác ở hạ lưu đập Tam Hiệp cũng phải oằn mình hứng chịu thiên tai. Thành phố Nam Kinh thuộc tỉnh Giang Tô ở miền đông Trung Quốc báo cáo rằng mực nước địa phương của sông Trường Giang cao hơn 1.334,12 cm so với mức báo động. Theo hãng Reuters đưa tin, lũ lụt do mưa lớn đã ảnh hưởng ít nhất 27 trong số 31 tỉnh và các vùng của Trung Quốc vào sáng ngày hôm nay. Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã cảnh báo rằng lưu vực sông Chiết Giang sẽ còn hứng chịu mưa lớn trong vòng 24 giờ tới. Trung tâm này ước tính rằng tổng lượng mưa ở phía nam lưu vực sông Chiết Giang của Trung Quốc sẽ đạt khoảng 100 mm đến 180 mm từ ngày 3 tháng 6. Đến sáng nay ở một số khu vực lượng nước có thể lên đến 300 mm. Trung tâm cũng cảnh báo rằng các khu vực phía Bắc Trung Quốc như Tây Tạng, Tân Cương, Thanh Hải, Cam Túc, Nội Mông, Bắc Kinh, Thiên Tân, Liêu Ninh, Hắc Long Giang sẽ có mưa lớn vào 3 ngày tới. Trong cuộc họp báo tại Bắc Kinh ngày hôm qua, Thứ trưởng Bộ Thủy lợi Trung Quốc Diệp Kiến Xuân nói rằng sẽ có lũ lụt tại sông Hoàng Hà, sông Hải và sông Tùng Hoa và ở miền Bắc Trung Quốc trong những ngày tới. Tuy nhiên, người dân ở các khu vực này thiếu kinh nghiệm đối phó với thảm họa lúa lụt, ông Diệp nói. Chúng ta nên chú ý hơn đến miền Bắc Trung Quốc. Thứ trưởng Diệp giải thích lượng mưa ở lưu vực sông Trường Giang và Thái Hồ mùa hè này sẽ cao gấp 1,5 lần đến 2,6 lần lượng mưa trong những năm trước. Chính quyền cần sơ tán người dân bị ảnh hưởng từ trước. Tuy nhiên, trong cuộc phỏng vấn qua điện thoại với EPT, người dân ở các tỉnh ngập lụt An Huy, Hồ Bắc, Giang Tây đã nói rằng ngôi nhà của họ gần như hoàn toàn bị nhấn chìm trong nước sau khi chính quyền xả nước lũ tại các sông hồ vỡ đê. Mặc dù vậy, chính quyền không hề có phương án hỗ trợ người dân thích hợp. Người dân cho biết trước tình trạng tồi tệ của mưa lũ thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa ra cảnh báo trên tài khoản Weibo chính thức thể hiện sự lo lắng về khả năng lây lan của bệnh truyền nhiễm sau trận lũ.
WHO kêu gọi các nạn nhân lũ lụt uống nước đun sôi hoặc nước được khử trùng bằng clo, ngoài ra họ không nên ăn thực phẩm lấy được trong lũ. Tổ chức này khuyên không nên sử dụng quần áo hoặc các vật liệu khác ngâm trong nước lũ nếu chúng chưa được giặt bằng thuốc tẩy. Thiên tai thì phải ứng phó và biện pháp tốt nhất chính là phòng ngừa giảm thiểu thiệt hại. Rừng luôn là lá chắn tốt nhất trước gió bão, ngăn sạt lở đất chặn nước sông. Nhưng lá chắn tự nhiên này tại nhiều tỉnh thành trong thời gian qua đã bị tàn phá co thương tiếc. Xả lũ trong đêm, 23 con đê nhánh sông Dương Tử vỡ tung, nước lũ cuốn trôi mọi thứ, người chết vượt 11.000, thi thể bị nước cuốn trôi khắp nơi. Kính chào quý khán thính giả đang đến với tiêu điểm của kênh tin tức thời sự. Kính thưa quý khán thính giả, một tổ chức hoạt động độc lập ở Trung Quốc cho biết, tính đến cuối ngày 27 tháng 6, số người chết ở hai tỉnh Quảng Đông và Phúc Kiến của nước này sau khi cơn bão mạnh nhất thế giới quét qua đã tăng vọt lên 11.300 người. Lũ lụt Trung Quốc ngập nóc nhà, Phượng Hoàng cổ trấn ngập nặng sau trận mưa cực lớn. Kính thưa quý khán thính giả, theo tờ báo Người tiêu dùng cho biết, ngày 27 tháng 6, huyện Phượng Hoàng, tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc hứng chịu trận mưa lớn, mực nước sông Đà Giang dâng cao khiến nhiều nơi ở Phượng Hoàng cổ trấn bị ngập úng nặng. Người dân cho biết các cửa hàng ven sông ngập đến tầng 2. Theo trang mạng thời tiết Trung Quốc, từ 8 giờ ngày 28 tháng 6 đến 8 giờ ngày 28 tháng 6, châu Tự Trị Tương Tây thuộc tỉnh Hồ Nam đã xảy ra một trận mưa lớn. Trong vòng 24 giờ có 56 điểm mưa vừa đến mưa to, 27 điểm mưa rất to và 6 điểm mưa cực to. Cả 6 điểm mưa cực to đều ở huyện Phượng Hoàng, lượng mưa đo được lớn nhất là 246,5 mm ở thị trấn Liệu Gia Kiều. Theo Cục Khí tượng Trung Quốc, các cấp mưa được phân định như sau. Mưa vừa, lượng mưa đo được từ 25 mm đến dưới 50 mm trong 24 giờ. Mưa to, lượng mưa đo được từ 50 mm trở lên trong 24 giờ. Mưa rất to, lượng mưa đo được từ 100 mm trở lên trong 24 giờ. Mưa cực to, lượng mưa đo được từ 250 mm trở lên trong 24 giờ. Đài quan sát khí tượng huyện Phượng Hoàng tiếp tục phát tín hiệu cảnh báo mưa bão màu đỏ, cấp cao nhất vào lúc 6 giờ 40 phút ngày 2 tháng 6. Trong một tiếng sau đó, lượng mưa ở thị trấn Liệu Gia Kiều, thị trấn Đà Giang và các thị trấn khác ở huyện Phượng Hoàng đã lên tới hơn 63,8 mm. Theo truyền thông Trung Quốc, mưa lớn đã làm cho mực nước sông Đà Giang ở huyện Phượng Hoàng dâng cao, lũ tràn bờ sông và tràn vào nhà dân. Nhiều nơi tại Phượng Hoàng cổ trấn bị ngập úng ở các mức độ khác nhau. Các cơ quan khí tượng của huyện và châu Tự Trị đã khởi động chế độ ứng phó khẩn cấp cấp độ 3 trước thảm họa mưa lớn. Đoạn video lan truyền trên internet cho thấy nước dâng gần chạm tới mặt cầu bắc qua sông Đà Giang ở Phượng Hoàng cổ trấn, dòng nước chảy xiết cuốn theo nhiều đồ đạc, các cửa hàng dọc bờ sông đều bị ngập nặng. Theo Daxiang News, nhiều vật dụng hàng ngày đã bị cuốn trôi, bình nước nóng, chăn ga gối đệm và máy giặt nổi trên mặt nước. Người dân sống gần khu phố cổ cho biết, mực nước hiện tại đã xuống rất nhiều, đầu giờ sáng mực nước dâng cao, hàng quán ven sông ở vị trí trũng thấp đều bị ngập đến tầng 2. Theo Jimu News, một người buôn bán quanh Phượng Hoàng cổ trấn cho biết, cửa hàng của cô nằm sát mặt phố, sau trận mưa lớn, cửa hàng bị ngập nước, mất điện, nhiều khách đã hủy đơn đặt hàng. Ngày 27 tháng 6, tin tức về mưa to bất ngờ ở phía tây Hồ Nam, một phần Phượng Hoàng cổ trấn bị ngập lụt xuất hiện trong danh sách tìm kiếm nóng trên internet Trung Quốc. Ngoài ra, truyền thông nước này cũng đưa tin vào khoảng 5 giờ sáng ngày 27 tháng 6 rằng huyện Tự Trị Ma Dương thuộc thành phố Hoài Hóa, tỉnh Hồ Nam cũng phải hứng chịu một trận mưa cực to và gây sạt lở ở đường hầm Đạo Long Gia Bảo. Tính đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, đã có 2 người thiệt mạng và 4 người mất tích. Theo dự báo thời tiết mới nhất tại Hồ Nam, từ ngày 2 đến ngày 26 tháng 6, tỉnh này sẽ có mưa to di chuyển từ Bắc xuống Nam. Cục bộ có mưa rất to đến mưa cực to, kèm theo dông lốc, mạnh nhất là vào ngày 27 tháng 6. Mưa lớn liên tục có thể gây ra các thảm họa thứ cấp như lũ ống, thảm họa địa chất, ngập úng đô thị, vân vân. Kính thưa quý khán thính giả, đại họa tiếp tục giáng xuống Trung Quốc khi hôm qua thành phố Vũ Hán tỉnh Hồ Bắc tiếp tục xuất hiện vòi rồng khổng lồ cao khoảng 49 mét di chuyển với một tốc độ rất nhanh. Tâm chấn của vòi rồng có cường độ lốc xoáy chóng mặt và khi nó đi qua vị trí nào thì vị trí đó đều biến thành tro bụi. Được biết hôm qua sau khi vòi rồng khổng lồ xuất hiện ở thành phố Vũ Hán trong khoảng thời gian 1 giờ đồng hồ hơn, nó đã cuốn bay một con đập cỡ nhỏ ở một nhánh sông Dương Tử và cuốn trôi 2.000 ngôi nhà và công trình. Kể cả bệnh viện Vũ Hán nơi đã từng chữa trị cho hơn 600.000 người mắc chủng Covid ở khu vực này, khiến cho Vũ Hán bây giờ không khác gì một sa mạc hoang dại. Được biết đã có hàng triệu người dân của phía Trung Quốc chảy toán loạn để tránh nạn. Họ đã chảy sang cả biên giới Lào, Campuchia, trong đó có cả Việt Nam. Nhưng biên giới của Việt Nam vẫn cửa đóng then cài, không phải Việt Nam không ra tay giúp đỡ những người dân của Trung Quốc, mà vấn đề đại dịch Covid tại Trung Quốc vẫn đang có mức độ ảnh hưởng hết sức nghiêm trọng. Sợ người Trung Quốc khi sang biên giới sẽ lây lan cho người Việt Nam. Do đó biên giới Việt Nam vẫn phải đóng cửa. Theo thông tin từ một người dân ở thành phố Vũ Hán cho biết,
Thiệt hại vòi rồng trên đi qua là vô cùng to lớn, không thể đong đếm được bằng tiền. Nhưng nó còn tồi tệ hơn khi một con đập cỡ nhỏ thuộc nhánh sông Dương Tử bị vỡ, làm cho dòng nước tại con đập này tràn sang các tỉnh lân cận như Hồ Nam, Hồ Bắc, Tứ Xuyên, Vân Nam, Quảng Đông, Quảng Tây, làm cho lưu lượng nước ở những nơi trên đã cao, nay còn cao hơn gấp bội. Người dân ở thành phố Vũ Hán thảm kịch trên đã làm cho toàn bộ tỉnh Hồ Nam và Tứ Xuyên tiếp tục chìm trong biển nước lên tới 8 mét. Có nơi lên tới 15 mét, nhà cao tầng cũng chỉ còn một cái nóc là không bị nhấn chìm mà thôi. Khu du lịch nổi tiếng của Trung Quốc và khách tiếng trên thế giới mang tên Phượng Hoàng Cổ Trấn tiếp tục bị nhấn chìm tới 3 mét. Và điều này đã khiến cho giới chức của Trung Quốc mất ăn mất ngủ. Hiện chính quyền của ông Tập Cận Bình không thể làm gì được trước sự nổi giận của mẹ thiên nhiên. Họ bây giờ chỉ biết cầu nguyện, sám hối vì những tội lỗi mà mình gây ra cho nhân loại, để bây giờ bị quả báo ập đến không thể nào kịp trở tay. Nhiều ý kiến cho rằng có một ông Tập chứ có đến 100 ông Tập bây giờ cũng không thể nào làm gì được trước mẹ thiên nhiên nổi giận. Và hình như ông trời đang ra tay trừng trị Trung Quốc thay cho thế giới. Bởi vì chính Trung Quốc đã cho phát tán ra con virus Vũ Hán đem lây lan đau thương cho toàn thế giới này. Nên bây giờ phải chịu những hình phạt của trời và của đất. Và nếu như đó là sự thật, thì có nghĩa trên thế giới này, mọi cái đều được công minh và công bằng. Trung Quốc gây ra đau thương cho thế giới một thì mẹ thiên nhiên sẽ lấy đi của Trung Quốc gấp 10 lần, thậm chí là gấp 100. Đây chính là một bài học sâu sắc cho chính quyền ông Tập Cận Bình. Một kẻ tham lam và vô độ và hống hách khi không tôn trọng luật pháp quốc tế và các nước trên thế giới, nên bây giờ họ đang bị trừng phạt. Thưa quý vị, theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV hôm qua 26 tháng 6 cho biết, vào lúc 19 giờ 30 phút trong một chương trình nói về lũ lụt, lũ ống, động đất, sóng thần, mưa to, gió lớn ở các tỉnh miền Nam của Trung Quốc, đã nói đến về sự xuất hiện của một cột khói đen cao khoảng 50 mét, cuồn cuộn cuốn bay tất cả những gì đang có ở thành phố Vũ Hán. Hiện giới chức của Trung Quốc chưa khỏi bàng hoàng và sửng sốt. Thế nhưng hình như chính quyền của ông Tập Cận Bình và các quan chức của Đảng Cộng sản Trung Quốc có vẻ như họ vẫn không sợ nghiệp quật. Khi hôm qua truyền thông của nước này vẫn liên tục đưa tin quân đội của nước này vẫn đang ùn ùn chi viện rất nhiều máy bay, tên lửa, đạn dược cho hai tuyến chiến để tăng cường lực lượng quân sự thị uy, dương oai đe dọa khu vực biên giới Ấn Độ và ngoài khơi Biển Đông trong mùa nước lũ. Nhà quan sát cho biết rằng, mặc dù gần 1 tỷ người dân Trung Quốc đang sống trong cảnh lầm than, đang sống trong cảnh màn trời chiếu đất, không có nhà ở và không có lương thực và thuốc men, nhưng chính quyền của ông Tập vẫn bất chấp điều đó, không lo cho người dân. Họ vẫn tiến hành điều hải quân của Bắc Kinh mang theo tàu chiến, máy bay, tên lửa, tiến sát ra quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam ở ngoài Biển Đông để tập trận bắn đạn thật, phóng tên lửa, xua đuổi tàu cá các nước trong khu vực. Múa võ dương oai mục đích là để thách thức thế giới, đồng thời gửi một thông điệp cứng rắn rằng Trung Quốc dù đang phải hứng chịu mưa to gió lớn, bão tố mịt mù, nhưng chính quyền của ông Tập Cận Bình vẫn đang ổn định. Quân đội của Trung Quốc vẫn không bị ảnh hưởng gì. Họ vẫn sẵn sàng chiến đấu, vẫn đem quân đi gây gổ, gây hấn đánh nhau với quân đội của Ấn Độ, hòng chiếm dãy núi đẹp nhất, cao nhất, dài nhất, mang tên Himalaya. Ngoài ra, chính quyền của ông ta còn muốn chiếm thêm một số quần đảo lãnh hải ở khu vực Biển Đông vào tay Bắc Kinh. Điều đó cho thấy rằng người đứng đầu nhà nước Trung Quốc ông Tập Cận Bình vẫn chưa cho thấy sợ sự trừng phạt của thiên nhiên, hoặc chính quyền của ông ta đã sợ xanh tái mặt nhưng vẫn cố tỏ ra ngoan cố để chống lại thế giới. Nhiều nhà phân tích cho biết, chắc bây giờ chỉ còn một cách cuối cùng để cho Trung Quốc rụt vòi rào, đó chính là bắn vỡ con đập Tam Hiệp. Bởi vì chỉ khi con đập này bị vỡ thì chính phủ của Trung Quốc mới bị cuốn trôi ra hết ra ngoài Biển Đông. Trên bản đồ của thế giới sẽ không còn xuất hiện cái tên Trung Quốc nữa. Và khi đó cái chết của chính quyền ông Tập Cận Bình sẽ bị sụp đổ. Chứ hiện tại chính quyền của ông ta vẫn đang còn hùng hổ và hống hách lắm. Thưa quý vị, có thể nói rằng tình hình lũ lụt, núi quét, sạt lở, động đất, sóng thần liên tiếp xảy ra trong hơn 1 tháng vừa qua đã làm cho kinh tế của Trung Quốc bị kiệt quệ. Tờ báo của Trung Quốc cho biết, hôm qua nước lũ đã còn xuyên qua tầng 4 của các nhà dân ở các thành phố phía nam của Trung Quốc, làm cho họ chạy tán loạn về những đỉnh núi cao để trú ẩn. Những người dân nghèo thì chảy về các miền quê khác, hoặc trốn sang các nước ngoài để tránh nạn, còn người giàu thì bay sang nước ngoài. Kính thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 6 tại quận Kỳ Giang, thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc, nước lũ đã tràn vào căn nhà 5 tầng, nhiều nhà dân bị cuốn trôi và nước lũ đã biến ban công thành thác đổ. Nguyên nhân được xác định là do ngập lụt ở nguồn thượng lưu và hạ lưu tràn về, làm cho lũ lụt không ngừng chảy xiết. Khu vực miền Nam của Trung Quốc đang trải qua tình trạng lũ lụt được đánh giá là nghiêm trọng nhất trong 100 năm trở lại đây. Tờ Tân Hoa Xã cho biết, Ủy ban Thủy lợi của Trung Quốc đã ra một thông báo khẩn cấp khi mà hông thủy số 1 trên sông Trường Giang hay con đập Tam Hiệp đang có nguy cơ bị xóa sổ. Lưu lượng nước đổ về hồ chứa đập Tam Hiệp hôm qua đã ghi nhận ở mức cảnh báo cao lên tới 54.000 mét khối trên giây. Trong khi đó, mực nước ở trạm Liên Hoa Đường trên sông Trường Giang xấp xỉ là 32 mét,
Theo Tân Hoa xã cho biết, Bộ Quản lý Tình trạng Khẩn cấp của Trung Quốc ngày 27 tháng 6 đã phải kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp mức độ đỏ, tức là cấp độ cao nhất làm kiểm soát lũ lụt và tình trạng mưa lớn kéo dài 24 ngày qua. Vào hôm ngày 25 tháng 6, đập Tam Hiệp đã phải phát đi một thông báo khẩn cấp khi cửa xả số 3 được mở ra. Nghĩa là bây giờ 3 cửa xả khổng lồ của con đập Tam Hiệp đang phải hoạt động hết công suất hết ngày đêm. Tuy nhiên, theo các nhà quan sát cho biết, mặc dù 3 cửa xả của con đập Tam Hiệp hoạt động 24/24 giờ, nhưng tình trạng lũ lụt, lũ quét, sạt lở vẫn xảy ra toàn bộ ở 26 tỉnh thành phía nam của Trung Quốc. Tờ báo Trung Quốc China Morning Post, một trong những tờ báo nổi tiếng, hôm qua đưa tin mực nước hơn 300 con sông tại Trung Quốc vượt mức báo động đỏ, tức là báo động cao nhất. Bộ Thủy lợi của Trung Quốc cho biết, từ đầu năm đến nay mưa lớn đã làm cho mực nước hơn 300 con sông thuộc gần 26 tỉnh ở nước này vượt mức báo động số 4. Theo thông tin từ Ban Quản lý Tình trạng Khẩn CAP của Trung Quốc cho biết, hiện nay cả hai miền Nam Bắc của nước này đã chính thức bước vào mùa lũ chính. Công tác phòng chống cứu trợ lũ lụt và thiên tai của Trung Quốc đang trong giai đoạn then chốt. Do vậy, từ 20 giờ ngày 26 tháng 6 theo giờ địa phương, Trung Quốc quyết định kích hoạt cơ chế ứng phó với lũ cấp 4 và cử 2 đoàn công tác đến các địa phương như Hồ Nam, Hồ Bắc và An Huy để hỗ trợ chống lũ. Trong khi đó, Ban Thống kê của Bộ Thủy lợi Trung Quốc kể từ đầu năm tới nay đã có 320 con sông thuộc 19 tỉnh của nước này vượt mức báo động đỏ, nhiều hơn hàng năm lên đến 300%, một trong những con số kinh hoàng nhất trong lịch sử của Trung Quốc về mưa lũ. Trong đó, các con sông vượt mức báo động chủ yếu tập trung vào tháng 6, chiếm khoảng 193%, 294 con sông khác đang có cảnh báo cao khi đê sắp vỡ. Một số con sông tại tỉnh miền Nam như Trùng Khánh, Tứ Xuyên đã xảy ra lũ lớn nhất trong lịch sử gần 100 năm vừa qua. Nước lũ chảy qua các con sông lớn như Trường Giang, Hoàng Hà cũng nhiều hơn từ 90 đến 150%. Thưa quý vị, có thông tin được cho là rất mới và rất hay liên quan đến tình hình đại họa lũ lụt hạn hán của Trung Quốc. Đó là tờ báo CNN của Mỹ cho biết, thời tiết khắc nghiệt, bão tuyết bất ngờ xuất hiện giữa mùa hè của Trung Quốc. Đây là một hiện tượng lạ và hiếm gặp 1.000 năm nay mới xuất hiện ở Trung Quốc đại lục. Và đây chính là một điểm rất là xấu cho phía Trung Quốc trong năm 2024. Tờ CNN cho biết khu vực Tân Cương của Trung Quốc đã bất ngờ xuất hiện một trận bão tuyết với cường độ khá mạnh vào ngày 27 tháng 6 vừa qua, khi khu vực này đang phải trải qua mùa hè nóng bức. Ngày 27 tháng 6, Tân Hoa xã đã đăng tải một đoạn video đăng tải cảnh báo tuyết ở thành phố Tân Cương phủ đầy tuyết trắng giữa mùa hè. Được biết, trận bão tuyết này gây bất ngờ cho các quan chức của Trung Quốc, trong khi nhiều khu vực khác ở Bắc Kinh và miền Đông của Trung Quốc đang nắng nóng và ẩm ướt rất nặng nề. Lớp bão tuyết này dày khoảng 30 đến 60 cm. Đặc biệt có những nơi dày lên đến 110 cm. Thảo nguyên nằm ở khu vực độ cao 2.400 m so với mực nước biển. Dù thảo nguyên này đã từng xuất hiện một lượng tuyết giữa mùa hè vào những năm trước. Tuy nhiên, theo truyền hình Trung ương Trung Quốc cho biết, hiện tượng mưa tuyết và cường độ lớn như năm nay được xem là quá bất thường. Tuy nhiên, nước này vẫn chưa có báo cáo về tình hình rõ liên quan đến trận bão tuyết kể trên. Tin buồn cho Trung Quốc khi mà Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn nước này cho biết, tình hình mưa lớn, bão tố, phong ba, động đất, núi lửa trong một vài ngày tới vẫn tiếp tục liên tiếp xảy ra tại 26 tỉnh miền Nam nước này. Đề phòng người dân cảnh giác hết sức cao độ. Nhưng hình như người dân sau một thời gian dài chống chọi đã quá kiệt sức rồi. Nên bây giờ lũ quét mà xảy ra thì chỉ có nhấn chìm Trung Quốc mà thôi.